Hanoi, the capital of Vietnam. The land of people exercising in parks early in the morning. The land of streams of motorbikes rushing off to work. There is another thing that defines Hanoi and makes it truly unique. Women exercising together outside in public? Where do they get all that energy? Yeah, so it's breakfast that gave all these people the energy to start the day off early. Hanoi is such a bustling and busy city, but if you wake up early in the day, you can actually have a chance to experience the freshest air of the day. And you can also see scenes like that behind me. Isn't that interesting? But one thing that you cannot miss, we all cannot miss about Hanoi, is its wonderful, beautiful, and savory breakfast. And today, welcome to Fine Cuisine, because we are going to check out one of the very famous breakfast dishes of Hanoi. Breakfast in Hanoi includes many dishes that are so worth getting up for. It often contains rice and meat. It is savory and has the look that tempts the local people. And its aroma encourages you to eat out instead of enjoying a home morning meal. Among the dishes that are favored by many citizens, rural snacks also have their own role in the city. A street vendor like this offers the busy masses the go-to breakfast. It can be quickly assembled, portable, affordable, and just plain delicious. Here you can find various kinds of rice cakes and rice balls. And people just love them. Cái món đấy nó không thể cầu kỳ được như là các cái món phở hay là các cái món đặc trưng khác của người Hà Nội, nhưng tôi nghĩ đấy cũng là một cái điều rất là hay, vì để những cái món đấy có những cái nét đặc trưng riêng của nó và nó sẽ rất là tuyệt vời nếu như mọi người có thể thử nó bữa sáng. Cái món ở vùng nông thôn nó mang đến cái thành phố lớn rất là nhiều cái tính công nghiệp như thế này, rất nhiều loại bánh và nhiều món quà, thì nó làm cho người ta gợi nhớ đến cái hương vị đồng quê, và nó làm cho người ta mỗi lần ăn thì cảm thấy nhớ đến cái miền quê của mình, nơi mình xuất phát, bởi vì những người ở thành phố này đâu phải là những người đều sinh ra và lớn lên ở Hà Nội. Cái món dân dã ấy thì ăn nó rất là hợp, vì thế này thế là nó từ cổ đến kim, người ta rất thích cái kiểu coi như là có tính chất như là cổ truyền ấy, nó đi vào sâu vào lòng người. So the breakfast of Hanoians includes a lot of the dishes made from rice, rice cakes, bánh tẻ, or bánh khoai, which is Edo rice cake. And there's also a special type of rice ball, which is cơm nắm muối vừng. And today I found this woman where she sells. She's the person who sells a lot of these breakfast foods. And chị ơi, em thấy chị có các cái bánh thế này, thì là chị có hôm nay chị bán những cái gì đấy ạ? Chị đi bán cơm nắm, bánh dày giò, rồi đủ các loại bánh ở quê. Cái này là chị làm ở nhà hả chị? Cái là những cái món ăn này là chị lấy từ ở quê ra, làm từ nhà quê, mang ra đây bán. Chị ở đâu ạ? Chị ở là thôn Ngọc Lạc Đạo. Thì cái món được ưa thích nhất trong những món hàng của chị là món gì ạ? Nói chung là tất cả các loại này họ đều ăn đều như nhau, không thiếu gì, nhưng mà chủ yếu là cơm nắm với bánh dày giò thì bán nhiều hơn. Wow, I have the familiar bánh trứng. I also have the familiar bánh tẻ, which are the two things I see here. But this is the cơm nắm, which I'm not very familiar with. And also there are other types of stuff here that I'm not so familiar with. So I will go back to Miss Hung's hometown, which is a Lạc Đạo commune, to find out how these dishes are made. Chị ơi, bây giờ gọi là em chuẩn bị về làng của chị đấy. Lạc Đạo commune is a part of Hưng Yên province outside of Hanoi. It is said that breakfast foods that are sold in Hanoi were first made here by an old woman, and now it has become a popular trade in the commune.
I am now right here at this place, Lạc Đạo Commune, and you know, if you look at the street vendors in Hanoi, one of the things that you'll see is cơm nắm muối vừng, or rice balls with sesame. And actually, Lạc Đạo Commune is one of the biggest places producing these kind of dishes, these kind of goods for Hanoi. And I'm here at a couple's place, and they're going to teach me how to make it because they've been making this dish for 14 years. Wow, that's a long time. So let's see what I can learn from them. Em chào chị ạ. Chị ơi, hôm nay chị dạy cho em cách làm cơm nắm muối vừng được không ạ? Được. Vâng. Em nhìn thấy chị đang làm này chắc là chị đang chuẩn bị rang lạc đúng không ạ? Chị đang sắp sửa rang lạc. Vâng. Ai dạy chị cái làm cơm nắm này ạ? Tại vì ngày trước chị đi chợ Hà Nội cũng bán giò chả cơm nắm. Chị thấy vất vả quá, chị thấy bà hàng xóm kia nắm cơm, thế chị sang chị nấu cơm là từ ngày chị chỉ về chị thổi. Thổi xong là chị nhìn qua chị biết nắm thì chị về chị nắm. Đây là khoảng độ mấy cân lạc hả chị và mấy cân vừng? Chỗ này độ 2 cân lạc. 2 cân lạc. Và tương ứng với 2 cân lạc là khoảng độ bao nhiêu cân vừng ạ? 2 cân lạc thì chị cho độ nửa cân vừng. Nửa cân vừng. So roasted sesame seeds is a must-have for cơm nắm or Vietnamese rice balls. And peanuts too, of course. The mixture of sesame and peanuts then is added with salt to create a common dip and rice flavoring in Vietnam. Guess what I have here with me? This is a towel, of course. Obviously, it's a towel, you can tell. But, you know, this is not used to wipe my sweat. It's actually used for another purpose. And what purpose is this purpose? I will soon find out. Chị ơi, khăn này để làm gì hả chị? Để chị buộc vào trong lúc chị rang lạc cho đỡ bụi. À, thế à? Thế thì chị có thể buộc cho em được không? Có, chị sẽ buộc cho em. Vâng. Wow. The scarf tying ritual. Yeah, I look like a local person. Well, yes, the sesame is smaller in size and it takes a shorter time. It probably takes about bao nhiêu phút nhỉ chị nhỉ? 15 phút để rang à? 15 phút thôi. It only takes about 15 minutes to, you know, to be ready. And I can already smell the smell of the sesame seeds, and it smells like sesame oil, if you're familiar with sesame oil. So it's just basically a very nutty kind of smell, which I really like. Vâng, bây giờ chúng ta rang xong rồi thì chúng ta sẽ làm gì ạ? Bây giờ xong chị bỏ lạc ra, chị sát xong chị sấy, xong chị cho vào giã. Sấy xong giã đúng không? Another important step is to remove the peanut's outer shell. No, we're not going to peel each peanut one by one. We are going to use a plastic bowl. Simple kitchen tools are useful, aren't they? Make sure not to apply too much pressure. See how most of the coat has been taken away? And wow, can you see those flying coats? And that's the reason for this, you know, that's the reason for the towel. It's going to protect the hair, you know, the hair of women. Women always care about their hair. Of course, kind of men do too. But yeah, it's to protect our hair from all of these dust so that, you know, we will be clean after we're done with work. Look. Okay, I can't really keep the peanuts inside. Còn bị lạc ra ngoài nữa chứ. Next, we grind the separated peanuts and sesame seeds using a mortar and pestle. It looks simple, but it's pretty difficult to keep the stuff inside the mortar. Vừng này là ngon nhất đây. Vừng thơm, lạc thơm, đâm ăn cơm nắm rất là ngon. So, we're done with the dip. What about the rice? Look at the fluffy pot of rice. Chị ơi, gạo với cả nước tỷ lệ như nào ạ? Cho độ 1 phần gạo, 2 phần nước. Sao để cho nó nhiều nước hơn mà cơm mình thổi ăn hàng ngày. Vâng. Thì để cơm nó chín mực hơn và nó ngon hơn. Vâng. Nó không có độ rắn mà nó có độ dẻo. Thế thì ta nấu trong vòng bao lâu ạ? Nấu trong độ chị vùi trong độ 1 tiếng.
chị bắc ra chị nắm thì cơm vừa dẻo vừa ngon. One of the very important things to have a good pot of rice is to have a lot of water in the rice pot, because then it'll make the rice soft and easy to mold, and of course sticky as well. And also another very, very important thing of the rice pot is not just the water, not just the rice, but also the fire. And the fire is determined by this stick right here. The bigger the wood is to feed the fire, the bigger the fire will be, and also the more even the pot and the more even the cooking will be. Chị ơi, từ khi nào chúng ta bắt đầu nắm cơm hả chị? Chị nên nắm bây giờ bởi vì cơm càng nóng thì cơm càng ngon, càng nhanh. Càng nhanh. Nắm dễ. Vâng. You can see in my hands there is a cheesecloth, and this is not for the same purpose as the towel on my head, of course. This is actually used, it's wet, and it's used to wrap the rice, and it's used to make the rice balls. And the water is meant so that the rice does not stick to the cheesecloth. Chị ơi, cho em làm cùng với nhá. Rice is shaped using a wet cheesecloth. While the rice is still hot and easy to fold, it is shaped into a flat, round cake using the palm and fingers. Hóa ra là như vậy. I should probably spend more time shaping the rice. Chưa đẹp lắm đúng không ạ? Chị ơi, thế thì bí quyết làm được cơm nắm ngon là như thế nào hả chị? Là có những bí quyết gì? Đó, bởi vì gạo cơm nắm này là phải sát thật trắng, sát 2 lần. Nọc sạn, nọc xếp cẩn thận thì thổi cơm nó mới dẻo mà ngon. Hóa ra là như thế ạ. Chị ơi, chị xem cái nắm của em được không? Cái này sao nó lại không đẹp bằng nắm của chị nhỉ? Tại vì chăm thay không bằng tay quen, bởi vì chị nắm lâu rồi, bây giờ em mới học nắm, thế là được rồi đấy. Thế cái này chị cho mấy điểm hả chị? Cái này chị cho 8 điểm. 8 điểm. Bởi vì ngày trước chị cũng thế, chị mới nắm cũng như thế, không được bằng em ý. Nhưng thế dần nó quen nó mới được như thế này. Thế ạ. 8 điểm. Thế còn cơm của chị thì chị cho mấy điểm ạ? Của chị thì phải 10 điểm. 10 điểm. Okay, so the fan here is not for us to, get rid of the heat. It's actually meant to blow away the steam as well as cool down the rice balls. And the reason why we want to cool down the rice balls is so that the rice balls can be put together, and also that it's less sticky, and at the same time it's chewy. So yes, that's all we're going to do. Và chị ơi, bây giờ thì mình có thể ăn được cơm nắm chưa hả chị? Ăn được rồi, nhưng em để từ một tí nữa. Quạt vào xe đi, cơm nó rất là ngon và nó dẻo. Phải gọi là phải ấy hai mặt đúng không ạ? So yeah, we have to cool both sides of the rice ball. So like right now, this side is pretty cool. See, and then we will flip it over to cool this side as well. Em cứ lật nhé. Em cứ lật đi. It's not sticky at all once it's cooled. So I'm going to try one of this. All right, so this is not good enough. This one is better. All right, so we're going to tear up a piece like that, and we're going to dip it. Dip it. Be generous with the dipping. It tastes like candy in a way. The texture is just like jelly, and it's very soft and very, very smooth. But at the same time, the taste, makes this dish a good snack for breakfast or a good snack for lunch or brunch. And I do like the savory taste of the sesame seeds and the peanuts together. I think this is a great dish for just enjoying sometime when, you're bored or when you're hungry. Ngon đấy chị ạ. Now that I know how to make Vietnamese rice balls, I am even more curious about how the other breakfast foods are made. Em chào anh. Anh ơi, cho em hỏi, anh có biết ở đây nhà nào làm bánh không anh? Em hỏi thì đúng là anh đang làm bánh. Bánh ạ, anh có làm bánh tẻ với cả bánh nếp.
Anh làm đủ các loại bánh. À thế ạ. Tẻ, bánh nếp, bánh khoai, bánh chưng. Rồi. Anh ơi, thế thì anh có thể cho em về nhà anh để em học làm bánh được không ạ? Ôi, thoải mái, cái dễ thôi, không về thoải mái. Nhà anh ngay đây thôi. Đây, nhà anh đây. À, ngõ này ạ? À hả? Đấy, nhà anh đi vòng ngõ này. Ngõ này đúng không anh? Đây là lá chuối ạ. Đây là lá chuối. At Mr. Zhang's home, all the cakes are wrapped in banana leaf and zong leaf. Each type of cake has a typical filling, which makes it very different from others. Lá dong. Vâng. I have two types of fillings with me. One is the sweet filling with coconut, and one, guess what filling it is? It's actually a savory filling with meat inside. And you can see here, I'm gonna open it up for you. See, that's the meat. Can you see it? And it's actually meat with a little bit of fat so that, you know, once boiled, the fat will dissolve and make this whole filling very, very savory and very delicious. And then, for the sweet filling, there's coconut. You can see a little bit of coconut sticking out there. So I'm going to try a little bit of each of the filling. Okay, this is indeed sweet. It suits coconut very well. What about this? Okay, this is salty. So it suits the taste of the meat, and I think there's a little bit of pepper in here as well. So it'll definitely make, you know, two different types of cake very, very different tasting from each other. Nhân này ngon đấy chị ạ. Em có thể ăn cả nhân không? Mung bean is the main ingredient for the fillings, both sweet and salty ones. For the bánh nếp, fillings are wrapped in sticky rice dough. The cake is round, but the leaf is wrapped in the shape of a pyramid. Thế tại sao lại làm thành cái hình kim tự tháp ạ? Vâng, vì là bọn em phải làm cái này cho nó đẹp bánh. Apart from bánh nếp, this household also makes several types of rice cakes. Đầu tiên là gói bánh chưng trước. Bánh chưng này em ngâm gạo ngay từ bắt đầu là em đi chợ Ba Rễ này, em đi cái sau hàng đấy. Ba Rễ đây em là sau hàng này em ở nhà là em ngâm gạo xong là quay về là sáng nay ra là nhà em tất cả tập trung gói bánh chưng trước. Xong bánh chưng xong rồi chuyển sang bánh tẻ. Bánh tẻ xong rồi em gói bánh nếp, thế là hết buổi sáng. Còn đâu buổi chiều thì đầu giờ chiều là gói bánh khoai. Bánh khoai xong là bắt đầu em làm lúc đánh giò. I will try to look for the special ingredient today because it is one of a potato-like or sweet potato-like thing. And yes, I found it. Okay, I will dig and dig and dig to find. This is harder than I thought. Whoa, look at that. Look at that. Chị ơi, em tìm được rồi chị ơi. Chị ơi, cái này đúng không chị? Vâng ạ, như đây là mới là dễ thôi ạ. Dễ, em tưởng khoai nó là dễ mà chị. Vâng, dễ xong mới thành củ thì mới hình dễ. Đây là khoai, đúng rồi, nhưng mà cái khoai mình cần đúng không chị? Vâng, nhưng khoai này là khoai lang. Chưa làm được bánh đâu nhá. Khoai sọ mới được làm được bánh đấy, khoai này là khoai lang. As you can see, this is not the type that we need. This is actually sweet potatoes. The root of the sweet potato tree is really small. We probably can't even use this either in any kind of cooking. Thế chị ơi, chị chỉ cho em đúng cái khoai sọ của nó là cái khoai nào được không ạ? Đây thì ra đây xem mấy cây khoai sọ đây. Thế ạ? Đây mới là khoai sọ làm bánh này. Đây. À, cây đấy ạ? Vâng. Em trông cây này giống cây lăng đúng không? Không ạ, khoai sọ đấy ạ. À thế ạ? Vâng, củ của nó đây này. Đấy, cô đào lên. Đấy. Đấy. Đấy, củ đấy, củ cái đấy. Đấy,หั่n bật lên. Đấy, khoai sọ đấy. Khoai sọ đúng không ạ? Vâng ạ. Fun fact, this may look like a root because it's underneath the ground, but it's actually part of the stem. It's the end of the stem that's used to store the nutrients for the tree when it's underneath the ground. So this is actually not the root, so no misconceptions there.
Vâng, bây giờ chúng ta lấy củ này chúng ta về để chúng ta Vâng, nấu được về. ạ. Vâng, đi. Vâng. Vâng. Chúng ta đi thôi chị ạ. Vâng. Another type of rice cake, as I eventually found out, is bánh khoai or Edo rice cake. The Edos need to be peeled and a good Edo is one that is even on the outside and white on the inside. Chị ơi, thế thì cái xiên này xong rồi mình sẽ gọi là đi nướng khoai đúng không ạ? Không, phải Không làm ạ. bánh. Làm ra để làm bánh chứ. Làm bánh. Thế mình không nướng khoai ạ? Không ạ. Thế thì mình làm gì với cái khoai này ạ? Mình nạo ra xong rồi mình ngào với bột xong mình gói. Nạo này gọi là nạo thủ công. Nạo thủ công đúng không ạ? Và mình sẽ có nạo bằng máy nữa đúng không ạ? Và con ổ máy nạo này nạo thủ công. Tại sao chúng ta lại không làm bằng khoai lang ạ? Làm khoai lang không làm được bánh khoai này. Bánh khoai này là phải đúng khoai sọ. Đúng khoai sọ, bởi vì sao? Khoai sọ thì nó có tác dụng gì ạ? Khoai sọ thì ăn bánh nó dẻo Dẻo. mà nó ngon. Rice batter is again poured to be mixed with the shredded Edo. Doesn't this look like potato salad? Put the batter on a piece of leaf. The filling is mung beans wrapped around a piece of meat. I see a trend in these kind of cakes now. The cake is wrapped in the shape of a trapezoid to distinguish it from the other cakes that are sold as well. Wrap the cake in straw and they are ready to be steamed. Whoa, heavier than I expected. Okay. Whoa. Huh. This is what gym is used for. Or exercise. Chị ơi. Vâng. Dạ vâng. Xin. Về cứ giúp chị. Rồi chị ạ. So guess what the break is for? It's to keep the lid secure and trap the steam inside. 2 quả 2 lò. It's turned late and the cakes have been steamed and taken out to cool for a while. Yeah, why are we eating breakfast foods late at night, you may wonder? Because that's the way Vietnamese people do it. A dish can be used for breakfast, lunch, and dinner. Wow, the kids love this. I'm eating bánh khoai or Edo rice cake, by the way. Ăn mạnh vào. Bé ăn không? Bé ăn không? Look at this. It's so obvious, you know, the taste of the Edo, and I can also taste the mung beans as well as the saltiness and the savory part. You know, if you love savory breakfast foods, then this would be a great treat for you to have during breakfast. So every time you come to Vietnam, this is one of the must-tries. And thank you so much for joining me today because, you know, we've worked hard for the whole day and now we're sharing a very delicious dish. So that's it for this episode of Fine Cuisine. Join me again next time. Cái này ngon lắm đấy ạ.